Ngày xưa, có một vị hiền nhân nói rằng trên đời có 4 cái ngu mà con người thường mắc phải. Câu nói ấy nghe qua tưởng chừng đơn giản, nhưng càng ngẫm lại, ta càng thấy nó lạ kỳ, sâu xa và cũng đầy cay đắng. Điều đáng nói là 4 cái ngu ấy không chỉ tồn tại trong thời cổ nhân, mà đến tận bây giờ, ngay giữa thời đại công nghệ, chúng ta, những con người hiện đại, vẫn đang bước đi trong cái vòng luẩn quẩn ấy. Xin chào bạn, bạn đã đến với Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi mà chúng ta cùng nhau đi tìm lại trí tuệ của người xưa để soi sáng cho cuộc sống hôm nay. Tôi tin rằng mỗi câu chuyện, mỗi lời dạy của cổ nhân, của Đức Phật hay của những nhà hiền triết khắp thế giới, nếu được lắng nghe bằng cả tấm lòng, đều có thể trở thành một ngọn đèn dẫn dắt chúng ta bước đi trong hành trình đầy gian nan này. Và hôm nay, tôi muốn chia sẻ với bạn một điều mà tôi tin chắc bạn sẽ giật mình khi nghe. Liệu có thể nào chính bạn, chính tôi, chính chúng ta, những người tưởng như khôn ngoan, lại đang sống trong những cái ngu mà người đời đã từng cảnh báo? Liệu có thể nào sự khổ đau, mệt mỏi, bon chen của cuộc đời này không phải do thế giới quá bất công, mà do ta vô tình ôm chặt những cái ngu đó? Câu hỏi này nghe qua có vẻ khó chấp nhận, nhưng xin bạn đừng vội bỏ đi. Hãy thử cùng tôi ngồi xuống, bình tâm lắng nghe câu chuyện này. Bởi biết đâu, ngay trong những dòng chữ bạn sắp nghe sẽ có một chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa cho bạn, cánh cửa của sự an lạc, của một đời sống sáng suốt hơn. Cái ngu thứ nhất mà người xưa thường nói đến ấy là lo chuyện bao đồng. Bạn thấy đấy, giữa một xã hội ồn ào đầy biến động như bây giờ, có phải bạn thường xuyên bắt gặp những câu chuyện không liên quan gì đến mình, nhưng ta lại nhảy vào phán xét, bình luận, tranh cãi? Một người hàng xóm ly hôn, một nghệ sĩ lỡ lời, một vụ việc đâu đó tận bên kia báng cầu, chẳng dính dáng gì đến ta, nhưng ta vẫn bỏ hàng giờ để xem, để giận, để bàn tán. Người xưa có câu, nhân giả bất hữu dư sự, trí giả bất quản thiên sự. Người nhân thì không xen vào chuyện dư thừa, người trí thì không lo những chuyện của thiên hạ. Vậy mà, bao nhiêu lần ta để tâm hồn mình vẩn đục vì những việc chẳng dính dáng. Có lần tôi gặp một người bạn, anh ấy bảo rằng tôi cứ thấy bực bội khi đọc tin tức trên mạng. Người ta cãi nhau, chửi nhau, rồi mình cũng phải thêm một câu. Nhưng sau đó, tôi chợt hỏi, chuyện đó có làm đời mình bớt khổ hơn không? Có làm con cái mình hạnh phúc hơn không? Hay chỉ khiến mình mang thêm cục tức vào lòng? Câu hỏi ấy nếu thật sự nhìn thẳng vào, bạn sẽ thấy đúng là mình đang ngu. Đức Phật từng dạy, hãy tự thắp đuốc lên mà đi. Nghĩa là thay vì soi mói ánh sáng của người khác, hãy chăm lo thắp sáng chính mình. Khi ta cứ chạy theo chuyện thiên hạ, ta quên mất ngọn đèn trong tâm mình đã dần lụi tàn. Cái ngu thứ hai mà cổ nhân cảnh báo, cãi lý hơn thua. Bạn có để ý không? Càng lớn tuổi, con người ta càng ít muốn tranh cãi, bởi họ hiểu rằng tranh cãi chưa chắc đã đem lại sự thật, nó chỉ làm lộ ra cái tôi. Nhà hiền triết Lão Tử từng nói, biết mà không nói, ấy là trí, nói mà không biết, ấy là họa. Thế nhưng, bao lần trong đời, ta cố gắng chứng minh mình đúng. Ta đôi khi chẳng mang sự thật, chỉ cần thắng cuộc cãi vã là đủ. Nhưng rồi, có bao nhiêu lần bạn thắng lý mà thua tình? Bạn thắng lời nói mà thua sự yên ổn trong gia đình, trong bạn bè. Người Nhật có câu, trong một cuộc cãi vã, người thắng chính là người im lặng. Câu này nghe qua tưởng là sự chịu thiệt, nhưng kỳ thực đó là bậc trí. Im lặng không phải vì ta yếu, mà bởi ta hiểu hòa khí quan trọng hơn một lời đúng sai. Bạn thử nghĩ xem, bao lần ta gắt gỏng chỉ để chứng minh mình đúng, rồi sau đó lại ân hận vì đã làm tổn thương người mình thương? Chẳng phải đó là cái ngu sao? Có một câu chuyện nhỏ tôi từng đọc về một thiền sư ở Trung Hoa. Có người tìm đến, cứ nhất mực tranh cãi về giáo lý, khăng khăng cho rằng quan điểm của mình mới đúng. Thiền sư mỉm cười, rót một chén trà đầy, rồi vẫn rót tiếp. Nước tràn ra ngoài, khách bèn kêu lên, sao ngài rót mãi vậy, tràn hết rồi. Thiền sư đáp, tâm ông cũng như chén trà này, đã đầy những cãi vã, đầy cái tôi, thì làm sao tiếp nhận thêm được trí tuệ? Chúng ta đôi khi cũng như chén trà kia, càng cãi càng đầy ắp sự hơn thua, mà trí tuệ, bình an thì chẳng còn chỗ để vào. Bạn có thấy điều lạ không? Hai cái ngu đầu tiên, lo chuyện thiên hạ và cãi lý hơn thua, tưởng chừng chẳng hề to tát. Nhưng nếu bạn nhìn sâu vào, chính chúng lại chi phối phần lớn đời sống con người. Mỗi ngày, bao nhiêu tâm sức, bao nhiêu thời gian ta đánh mất chỉ vì vướng vào hai cái ngu này.
Vậy người khôn sẽ thực hành ra sao? Người khôn thay vì chạy theo chuyện thiên hạ, họ lặng lẽ chăm lo chính đời mình. Họ đặt câu hỏi: điều này có làm tâm tôi an hơn không? Có giúp tôi trở thành một con người tử tế hơn không? Nếu không, họ buông. Người khôn thay vì hơn thua, họ biết mỉm cười, biết im lặng, bởi họ hiểu rằng im lặng nhiều khi là tiếng nói của trí tuệ. Bạn thấy không? Trí tuệ không phải là điều gì quá xa vời. Nó chỉ là cách ta chọn sống từng ngày, từng chút, từng hành động nhỏ. Tôi biết có thể bạn sẽ thắc mắc, vậy còn hai cái ngu còn lại thì sao? Còn những điều gì khác mà ta vô tình mắc phải mà không hay? Và người khôn bậc trí, họ sẽ hành xử thế nào trong những tình huống ấy? Hãy để tôi kể cho bạn nghe ở phần sau, bởi tôi muốn bạn có một khoảng lặng để ngẫm thật sâu hai cái ngu đầu tiên này. Hãy tự hỏi mình, hôm nay tôi có đang lo chuyện bao đồng? Hôm nay tôi có đang muốn thắng trong một cuộc cãi vã vô nghĩa? Nếu có, hãy thử buông xuống một lần. Biết đâu bạn sẽ thấy một hương vị mới của cuộc đời. Đó là sự an vui mà cổ nhân, Đức Phật và bao bậc hiền trí đã từng nhắc đến. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Đây là Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi ta cùng nhau nhặt lại những hạt ngọc trí tuệ từ dòng chảy ngàn năm. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này mang đến cho bạn chút bình an, xin hãy đồng hành cùng kênh, bởi còn nhiều điều sâu sắc đang chờ bạn ở phía trước. Có một sự thật đáng buồn, con người thường lặp lại sai lầm của nhau, đời này qua đời khác. Nếu cái ngu thứ nhất là lo chuyện bao đồng, cái ngu thứ hai là cãi lý hơn thua, thì cái ngu thứ ba mà cổ nhân thường nhắc đến lại nằm ngay trong lòng mỗi người: sống phung phí, hoang phí đời mình vào những điều phù du. Bạn thử nghĩ xem, chúng ta có bao lần sống như thể mình sẽ chẳng bao giờ chết? Bao lần tiêu xài thời gian, sức lực, tiền bạc, thậm chí cả tình cảm vào những điều mà cuối cùng ngoảnh lại chẳng còn gì? Cổ nhân có câu: nhất thốn quang âm, nhất thốn kim nan mái. Một tấc thời gian là một tấc vàng, nhưng tấc vàng ấy chẳng thể nào mua lại được một tấc thời gian. Vậy mà ta vẫn phung phí nó. Sáng thức dậy, thay vì dành thời gian ôm một người thân yêu, ta ôm chiếc điện thoại. Thay vì đi một bước thật chậm để thấy hoa nở ven đường, ta vội vã lao đi để rồi chẳng biết mình sống vì điều gì. Đức Phật dạy, đời người mong manh, cái chết là điều chắc chắn. Người trí là người biết sống từng phút giây tỉnh thức. Nhưng mấy ai trong chúng ta thật sự sống tỉnh thức? Có lần tôi nghe câu chuyện về một nhà khoa học nổi tiếng. Ông dành cả đời nghiên cứu, đạt được danh vọng, được cả thế giới biết đến. Nhưng đến lúc nằm trên giường bệnh, ông thốt lên: giá như tôi dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, giá như tôi biết trân trọng những ngày bình thường. Câu nói ấy nghe mà xót xa. Chúng ta phung phí đời mình không chỉ trong việc tiêu xài tiền bạc vào những thứ vô nghĩa, mà còn ở chỗ lãng quên những điều giản dị, quý giá nhất. Một bữa cơm sum họp, một buổi chiều ngồi nhìn con trẻ chơi đùa, một khoảnh khắc được hít thở bình an, có khi còn quý hơn hàng trăm món đồ xa hoa. Người khôn, họ không chạy theo cái phù du ấy. Họ biết giữ gìn từng chút bình yên. Họ hiểu rằng cái quý giá nhất không nằm ở thứ ta sở hữu, mà nằm ở cách ta trân trọng giây phút hiện tại. Cái ngu thứ tư, cái ngu cuối cùng mà cũng là cái nguy hiểm nhất: cố chấp, bám chặt vào cái tôi. Bạn có thấy rằng rất nhiều khổ đau của đời này đều bắt nguồn từ cái tôi không chịu buông? Một lời nói trái tai, ta ôm hận. Một lần bị phản bội, ta ôm giận. Một ước muốn không thành, ta ôm chặt thất vọng. Tất cả những ôm giữ ấy rốt cuộc chỉ khiến ta đau đớn thêm. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói: khi ta buông bỏ được, ta có tự do. Khi ta có tự do, ta có hạnh phúc. Nhưng mấy ai dám buông? Người ta thường chọn ôm lấy khổ đau, bởi họ nghĩ rằng ôm giữ ấy là sức mạnh, là bản lĩnh. Nhưng sự thật thì ngược lại, ôm giữ là sợi dây xích trói mình. Có lần Đức Phật đưa cho đệ tử một cục đá và bảo: con hãy cầm lấy. Người đệ tử cầm thấy nhẹ. Phật bảo: hãy giữ tiếp. 1 giờ, 2 giờ, cánh tay bắt đầu mỏi. Rồi 1 ngày, 2 ngày, cánh tay tê liệt, không chịu nổi. Phật nói: nỗi giận, nỗi hận, cái tôi cũng như cục đá kia. Ban đầu con nghĩ nó chẳng là gì, nhưng càng giữ lâu, nó càng khiến con đau đớn. Tại sao không buông? Người đời ngu ở chỗ đó. Thay vì buông, ta cứ khư khư ôm. Thay vì tha thứ, ta cứ để cho hận thù gặm nhấm trái tim mình. Và rồi, ta cứ nghĩ rằng khổ đau đến từ người khác, trong khi nó đến từ chính sự cố chấp của ta. Người khôn, họ chọn con đường khác. Họ hiểu rằng tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì chính mình xứng đáng được bình an. Họ buông không phải vì họ yếu, mà vì họ đủ mạnh để không để cái tôi trói buộc. Bạn có nhận ra điều đặc biệt không?
4 cái ngu ấy, lo chuyện bao đồng, cãi lý hơn thua, sống phung phí và bám chặt cái tôi, tất cả đều không đến từ thế giới bên ngoài. Nó đến từ chính bên trong chúng ta. Nghĩa là con đường thoát ra cũng phải bắt đầu từ bên trong chính mình. Người xưa đã chỉ rõ, Đức Phật đã chỉ rõ, các thiền sư, hiền triết đã chỉ rõ. Nhưng liệu ta có chịu lắng nghe, chịu thực hành? Nhà khoa học Albert Einstein từng nói, điên rồ chính là lặp đi lặp lại cùng một hành động và mong chờ một kết quả khác. Chúng ta biết rằng ôm chuyện thiên hạ chỉ khiến mình thêm phiền, nhưng ta vẫn ôm. Ta biết tranh cãi chỉ khiến tình cảm sứt mẻ, nhưng ta vẫn cãi. Ta biết sống phung phí khiến đời mình trống rỗng, nhưng ta vẫn phung phí. Ta biết ôm cái tôi khiến mình đau khổ, nhưng ta vẫn ôm. Chẳng phải đó là điên rồ, là ngu sao? Người khôn, họ không khác chúng ta ở chỗ họ thông minh hơn, tài giỏi hơn. Họ khác vì họ biết dừng lại. Họ biết lắng nghe chính mình. Họ biết buông bỏ đúng lúc. Và vì thế, họ sống một đời an lạc, tự do, không còn nặng nề. Bạn thử tưởng tượng xem, nếu một ngày nào đó bạn dừng lại, không còn bon chen chuyện thiên hạ, không còn tranh cãi hơn thua, không còn phung phí đời mình và không còn bám chặt cái tôi, bạn sẽ cảm thấy thế nào? Có lẽ bạn sẽ thấy mình nhẹ như mây, tự do như gió. Và khi đó, bạn mới thật sự hiểu thế nào là hạnh phúc. Ngồi đây kể cho bạn nghe về 4 cái ngu này, tôi cũng thấy chính mình trong đó. Tôi cũng từng mắc, từng đau, từng khổ. Nhưng mỗi lần ngẫm lại lời cổ nhân, lời Đức Phật, lời các bậc thầy, tôi lại thấy trong lòng có một tia sáng nhỏ. Và tôi tin, nếu bạn cũng lắng nghe rồi thực hành từng chút một, tia sáng ấy sẽ đến với bạn. Cuối cùng, xin để lại cho bạn một câu nói của Trang Tử. Người ngu thì lo cho muôn vật, người khôn thì lo cho tâm mình. Bạn chọn mình sẽ là ai? Có khi nào bạn ngồi lặng một mình và tự hỏi, rốt cuộc, sống trên đời này để làm gì? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản ấy, nhưng lại là nỗi trăn trở của bao nhiêu thế hệ. Người xưa tìm câu trả lời trong sách vở, trong lời dạy của Thánh Hiền. Người nay đi tìm trong tiền bạc, danh vọng, trong những chuyến đi xa. Nhưng rồi, có mấy ai thật sự tìm được lời giải? Cổ nhân đã từng nói, nhân sinh tại thế như bạch câu quá khích. Đời người như con ngựa trắng thoáng qua khe cửa, chỉ trong chớp mắt đã vụt mất. Ta cứ nghĩ mình còn nhiều thời gian, nhưng thật ra mỗi ngày qua đi là một phần đời vĩnh viễn không trở lại. Có một vị thiền sư từng kể câu chuyện. Một hôm, có người đến hỏi ông, làm sao để sống một đời không hối hận? Thiền sư mỉm cười, chỉ vào dòng nước chảy bên suối rồi nói, ngươi có thể giữ được một giọt nước trong lòng bàn tay bao lâu? Người kia thử nắm lại, nhưng chỉ thoáng chốc, nước đã chảy hết. Thiền sư nói, đời người cũng như vậy, không thể giữ, chỉ có thể trân trọng khi nó đang chảy. Vậy nên, phần lớn khổ đau của chúng ta đến từ chỗ ta không biết mình muốn gì, không biết mình sống để làm gì, nên cứ lao vào mọi thứ, để rồi cuối cùng thấy trống rỗng. Người ngu là ở chỗ đó, mãi chạy theo những thứ bên ngoài, quên mất bên trong. Bạn để ý sẽ thấy, rất nhiều người dành cả thanh xuân để kiếm tiền, để rồi đến tuổi già lại bỏ hết tiền ra để chữa bệnh. Họ nghĩ rằng mình khôn ngoan, nhưng hóa ra lại ngu dại. Bởi họ đã đánh đổi những điều quý giá nhất, sức khỏe, tình thân, niềm vui giản dị, để lấy một đống tài sản không thể mang theo khi nhắm mắt. Nhà triết học Socrates từng nói, cuộc sống chưa được suy xét thì không đáng sống. Nghĩa là nếu ta cứ sống mà không bao giờ dừng lại để tự hỏi, để tự soi, thì ta chỉ đang tồn tại như một cái bóng, chứ không phải thật sự sống. Tôi nhớ có lần gặp một người đàn ông ngoài 40. Anh ta có đủ mọi thứ, nhà lầu, xe hơi, công việc ổn định, nhưng anh thở dài. Tôi thấy mệt lắm, sáng đi làm, tối về nhà, hết ngày này sang ngày khác. Tôi hỏi mình, sống như vậy để làm gì? Thì tôi không biết trả lời. Câu nói ấy thật ra cũng là tiếng lòng của không ít người. Có phải bạn cũng đôi khi cảm thấy như vậy? Có tất cả, nhưng lại thiếu một thứ gì đó sâu xa. Một khoảng trống trong tim mà tiền bạc, địa vị, những cuộc vui không thể lấp đầy. Đức Phật dạy rằng, không ai cứu được ta ngoài chính ta. Không ai có thể, và cũng không ai có quyền. Ta phải tự đi trên con đường của mình. Câu nói ấy như một lời nhắc nhở. Đời người ngắn ngủi, đừng sống hộ cho người khác. Đừng sống theo những khuôn mẫu mà xã hội áp đặt, mà hãy tự tìm con đường cho chính mình. Người khôn, họ không vội vàng chạy theo đám đông. Họ dành thời gian lắng nghe chính mình, lắng nghe xem trái tim mình thật sự cần gì. Và khi đã tìm thấy, họ kiên định bước đi, dẫu con đường ấy có thể khác biệt, có thể cô đơn.
Bạn thử nghĩ xem, nếu một ngày bạn dừng lại, không còn phải chạy theo những chuẩn mực của thiên hạ, không còn phải ganh đua hơn thua, mà chỉ sống đúng với mình, bạn có thấy nhẹ nhõm hơn không? Có một câu chuyện về Lão Tử. Khi ông rời khỏi thành, người gác cổng hỏi: "Ngài sắp đi đâu?" Lão Tử chỉ mỉm cười đáp: "Đi tìm lại chính mình." Người gác cổng ngạc nhiên: "Chẳng phải ngài đã là bậc trí giả sao?" Lão Tử nói: "Càng hiểu nhiều càng thấy mình đã lạc xa. Chỉ khi tìm về mới thật sự sống." Người đời thường nghĩ mình khôn, nhưng kỳ thực là đang ngu, vì không bao giờ chịu ngồi xuống hỏi: "Ta sống để làm gì?" Người khôn họ dám đối diện câu hỏi ấy, và câu trả lời của họ không nằm ở lời nói, mà nằm ở cách sống. Sống giản dị, sống chân thật, sống an lạc từng ngày. Bạn có biết không, nhiều nhà khoa học hiện đại cũng đang diễn ra điều này. Họ nghiên cứu, họ phát minh, nhưng cuối cùng họ vẫn trở về với câu hỏi gốc: làm sao để con người hạnh phúc? Và câu trả lời lại trùng khớp với trí tuệ cổ nhân. Hạnh phúc không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong cách ta đối diện với chính mình. Một nghiên cứu của Đại học Harvard kéo dài hơn 75 năm đã đi đến kết luận: thứ làm con người hạnh phúc nhất không phải là tiền bạc hay danh vọng, mà là những mối quan hệ chân thành, sự kết nối thật sự giữa người với người. Điều mà cổ nhân đã nói từ lâu: nhân giả nhạc sơn, trí giả nhạc thủy. Người nhân thì vui với núi, người trí thì vui với nước. Niềm vui hạnh phúc thật ra nằm ở sự hòa hợp, giản dị, chứ chẳng ở điều to tát nào. Thế nên, nếu bạn cảm thấy đời mình trống rỗng, hãy thử một lần ngồi xuống và tự hỏi: tôi thật sự muốn gì? Tôi sống để làm gì? Đừng sợ nếu bạn chưa tìm được câu trả lời ngay. Điều quan trọng không phải là có ngay đáp án, mà là bạn bắt đầu chịu hỏi, chịu lắng nghe. Bởi khi ta chịu lắng nghe, dần dần câu trả lời sẽ đến. Người ngu thì sống như kẻ mộng du, hết ngày này sang ngày khác. Người khôn thì sống như kẻ tỉnh thức, biết mình đang đi đâu, đang làm gì. Và chính sự tỉnh thức ấy mới đem lại an lạc. Bạn thấy không, 4 cái ngu mà ta nói từ trước đến giờ thực ra đều dẫn về một gốc: sống thiếu tỉnh thức. Người khôn không phải là kẻ chưa bao giờ ngu, mà là kẻ biết nhận ra sự ngu của mình và từ đó tỉnh dậy. Câu hỏi dành cho bạn lúc này là: bạn muốn tiếp tục trôi theo cuộc đời như một kẻ mộng du, hay bạn muốn dừng lại, tỉnh dậy và bắt đầu sống thật sự? Đừng đợi đến lúc nằm trên giường bệnh mới thốt lên: giá như. Hãy để mỗi ngày của bạn, dù bình thường, cũng là một ngày đáng sống. Một ngày bạn có thể mỉm cười và nói: hôm nay tôi đã sống thật sự. Có một điều thú vị là khi nói đến chữ ngu, nhiều người thường nghĩ đó là sự dốt nát, không hiểu biết. Nhưng kỳ thực, cổ nhân khi nhắc đến cái ngu lại muốn chỉ những thói quen, những tập khí tưởng chừng bình thường, mà nếu để nó dẫn dắt, đời người sẽ mãi bị trói buộc trong khổ đau. Và một trong những cái ngu nguy hiểm nhất nhưng lại ít ai nhận ra, chính là để cho lòng tham vô độ dẫn dắt cuộc đời. Bạn có từng thấy ai đó kiếm được một số tiền lớn rồi vẫn không thỏa mãn, lại muốn nhiều hơn? Hoặc có người đạt được địa vị cao rồi vẫn bất an, bởi họ sợ mất nó vào tay kẻ khác. Đó chính là hình ảnh rõ nét của lòng tham. Nhà triết học Khổng Tử từng nói: trí túc giả phú, biết đủ mới là giàu. Thế nhưng, bao nhiêu người trong đời thật sự biết đủ? Đức Phật dạy rằng, không có ngọn lửa nào thiêu đốt dữ dội bằng ngọn lửa tham. Quả đúng vậy, ngọn lửa tham giống như thứ ăn mòn từ bên trong, càng nuôi nó càng lớn, và cuối cùng, chính ta sẽ trở thành tro tàn. Có một câu chuyện cổ ở Ấn Độ kể rằng, một người nông dân tình cờ nhặt được một hạt ngọc quý. Anh ta vốn nghèo khó, bỗng nhiên cảm thấy mình đã trở thành người giàu có nhất. Nhưng chỉ vài ngày sau, anh ta bắt đầu lo sợ. Nếu ta có một hạt ngọc, tại sao không có 10 hạt? Nếu ta có 10 hạt, tại sao không là cả dương ngọc? Thế là anh lao vào tìm kiếm, đến kiệt sức, và cuối cùng ngã xuống giữa sa mạc, trong tay vẫn nắm chặt hạt ngọc duy nhất ấy. Người đời ngu chính ở chỗ đó. Có rồi mà không biết đủ, càng có lại càng lo, càng sợ mất, càng bất an. Người khôn thì khác, họ biết dừng lại, biết mỉm cười với điều mình đang có. Một thiền sư Nhật Bản từng dạy, người biết đủ không phải là người có ít, mà là người không bị lệ thuộc vào nhiều. Câu nói này nghe qua tưởng nghịch lý, nhưng lại là chân lý. Người có ít nhưng thấy đủ thì an lạc. Người có nhiều nhưng thấy thiếu thì mãi bất an. Bạn thử nhìn quanh mình, bao nhiêu người sống một đời mệt mỏi vì lao vào vòng xoáy của tham vọng. Họ tưởng rằng giàu có hơn sẽ hạnh phúc hơn.
Nhưng thực ra hạnh phúc không đến từ cái ta nắm giữ, mà đến từ cái ta buông được. Trong đạo Phật có khái niệm tam độc: tham, sân, si. Tham đứng đầu, bởi tham mở đường cho sân hận, và khi mù quáng vì tham, con người rơi vào si mê. Nên khi diệt được lòng tham, tự nhiên tâm hồn nhẹ nhõm, sáng suốt. Người khôn hiểu rõ điều đó. Họ không phải là người từ bỏ tất cả tài sản, danh vọng, mà là người biết giữ nó ở mức vừa đủ, không để nó điều khiển trái tim. Họ có thể giàu, nhưng trong tâm họ không bị lệ thuộc vào sự giàu ấy. Họ có thể thành công, nhưng không đồng hóa giá trị bản thân với thành công đó. Và đó chính là trí tuệ. Có một vị thiền sư từng nói với đệ tử: con hãy thử tưởng tượng nếu ngày mai con mất hết mọi thứ, con có còn mỉm cười không? Người đệ tử im lặng. Thiền sư lại nói: nếu con còn mỉm cười, nghĩa là con thật sự tự do. Nếu con đau khổ, nghĩa là con chưa bao giờ sống thật sự. Câu hỏi đó cũng dành cho bạn, dành cho tôi. Nếu một ngày nào đó, tất cả những gì ta đang nắm giữ biến mất, ta có còn an lạc không? Nếu câu trả lời là không, thì ta vẫn đang bị cái ngu của lòng tham trói buộc. Hãy thử nhìn lại những bậc hiền triết, những nhà tu hành vĩ đại. Họ chẳng cần một lâu đài tráng lệ, chẳng cần danh vọng lẫy lừng, nhưng tâm họ bình an, nụ cười của họ sáng rực. Thứ ánh sáng đó không mua được bằng tiền, không đổi được bằng quyền lực. Nó chỉ đến khi ta biết đủ, biết buông. Một nhà khoa học hiện đại, Richard Davidson, từng nghiên cứu về não bộ của các thiền sư. Ông phát hiện, những thiền sư sống giản dị, buông bỏ tham cầu, lại có hoạt động của não bộ cho thấy sự hạnh phúc ổn định cao nhất. Nghĩa là, khoa học ngày nay cũng xác nhận điều mà cổ nhân đã dạy từ ngàn xưa. Người ngu thì nghĩ rằng có thêm sẽ hạnh phúc hơn. Người khôn thì hiểu, biết đủ mới là hạnh phúc thật sự. Vậy, trong đời sống này, chúng ta muốn làm ai? Muốn trở thành kẻ chạy mãi không đến đích trong vòng xoáy tham lam, hay muốn là người biết dừng lại, mỉm cười với bông hoa nở ven đường và thấy rằng đời đã đủ đẹp? Tôi tin rằng câu trả lời không nằm ngoài tầm tay bạn. Chỉ cần một lần bạn dừng lại, hít thở sâu và tự nói, thế này là đủ rồi. Khi ấy, bạn đã bước ra khỏi một trong những cái ngu lớn nhất của đời người. Và đó cũng là điều mà góc nhỏ cổ nhân muốn gửi gắm hôm nay. Biết đủ, buông bớt, để lòng nhẹ nhõm. Vì suy cho cùng, cái ta thật sự cần không phải là nhiều thêm, mà là an lạc trong từng hơi thở. Có một nghịch lý lớn trong đời sống. Càng có nhiều điều kiện, con người lại càng thấy bất an. Người có ít thì lo làm sao để có thêm, người có nhiều thì lại lo giữ những gì đang có. Và như vậy, cái ngu lại tiếp tục nối dài, ẩn mình trong một dáng vẻ tưởng như rất hợp lý. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao chúng ta phải lo nghĩ nhiều đến vậy? Lo cho tương lai chưa tới, lo cho quá khứ đã qua, lo cho những điều chẳng bao giờ nằm trong tầm tay. Cổ nhân gọi đây là cái ngu của sự lo lắng vô ích. Thật ra, lo lắng là một phần bản năng sinh tồn. Nó giúp ta đề phòng hiểm nguy, chuẩn bị cho những tình huống bất ngờ. Nhưng khi lo lắng vượt quá giới hạn, nó trở thành xiềng xích trói buộc tâm trí. Đức Phật từng dạy, lo lắng chẳng làm giảm nỗi đau của ngày mai, nhưng sẽ lấy đi sức mạnh của hôm nay. Vậy mà, con người vẫn cứ chọn ôm nỗi lo, để rồi mỗi ngày sống như mang thêm một gánh nặng. Bạn có từng thấy cảnh một người mất ăn mất ngủ chỉ vì một chuyện chưa xảy ra? Một sinh viên lo trượt kỳ thi đến nỗi không thể tập trung ôn bài. Một người mẹ lo con ngã đến mức không dám cho con bước ra đường. Một người đàn ông lo mất việc nên suốt ngày hoang mang thay vì học hỏi thêm để vững vàng hơn. Đó chính là ví dụ sống động cho cái ngu của sự lo lắng. Có một câu chuyện trong Thiền Tông. Có người đến hỏi thiền sư, thưa thầy, con lo lắng đủ điều, làm sao thoát khỏi? Thiền sư mỉm cười, viết 2 chữ lên bảng, cũng được. Người kia ngạc nhiên, sao lại cũng được? Thiền sư đáp, chuyện gì đến cũng được, chuyện gì đi cũng được. Khi tâm con chấp nhận, lo lắng không còn chỗ để ở. Người đời thường nghĩ lo lắng là khôn ngoan, là có trách nhiệm. Nhưng kỳ thực, lo lắng chỉ làm tâm trí rối loạn. Người khôn thì khác, họ biết phân biệt điều gì trong tầm tay, điều gì ngoài tầm tay. Việc trong tầm tay họ dốc hết sức, việc ngoài tầm tay họ buông, giao cho duyên số. Và vì thế, lòng họ thảnh thơi. Một nhà khoa học hiện đại, Dale Carnegie, từng viết, cách để thoát khỏi lo lắng là hãy sống trong từng ngày riêng biệt. Ông quan sát hàng nghìn người và rút ra kết luận, phần lớn những nỗi lo không bao giờ trở thành hiện thực. Nghĩa là con người đang khổ vì những điều chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng. Nếu bạn để ý, chính bạn cũng vậy. Bao lần bạn lo, rồi sau đó nhận ra chuyện không tệ như mình nghĩ.
bao lần bạn mất ngủ vì một viễn cảnh xấu, nhưng thực tế lại nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Và bao lần bạn nhận ra cái làm mình kiệt quệ không phải là sự việc, mà là sự lo lắng kéo dài trước khi nó xảy ra. Người ngu thì để lo lắng chi phối từng hơi thở. Người khôn thì dùng lo lắng như một lời nhắc để chuẩn bị, rồi buông nó đi. Có một vị thiền sư Tây Tạng nói rằng, nếu có thể giải quyết, lo lắng làm gì? Nếu không thể giải quyết, lo lắng cũng vô ích. Câu nói này như chiếc chìa khóa mở cửa cho mọi trái tim. Hãy thử tưởng tượng, một ngày bạn không còn lo lắng về ngày mai. Bạn chỉ sống trọn vẹn hôm nay, làm điều tốt nhất mình có thể, rồi mỉm cười. Chẳng phải như vậy, đời sẽ nhẹ nhõm hơn biết bao. Trong triết lý của Lão Tử, có một câu nổi tiếng, người biết thuận theo tự nhiên thì vô ưu. Bởi thiên nhiên vốn đã có trật tự của nó, mùa xuân thì hoa nở, mùa thu thì lá rụng. Con người càng cưỡng cầu, càng lo lắng, chỉ càng xa rời sự an vui. Thực hành điều này không hề dễ, bởi tập khí lo lắng đã bám rễ trong ta từ lâu. Nhưng nếu mỗi ngày bạn dành ra vài phút để ngồi yên, thở đều, nhắc mình, hôm nay là đủ rồi, thì dần dần bạn sẽ thấy sự khác biệt. Lo lắng vẫn đến, nhưng nó không còn đủ sức nhấn chìm bạn. Người khôn không phải là người không bao giờ lo. Họ vẫn lo, nhưng họ không để lo lắng dẫn dắt. Họ biến lo lắng thành động lực để hành động, rồi buông nó đi. Và chính điều đó giúp họ sống an nhiên. Bạn có thể thử bắt đầu ngay từ hôm nay. Khi một nỗi lo xuất hiện, hãy tự hỏi, điều này có trong tầm kiểm soát của mình không? Nếu có, mình làm gì ngay bây giờ? Nếu không, mình có sẵn sàng buông không? Câu trả lời sẽ cho bạn thấy phần lớn lo lắng thật ra là thừa thãi. Người ngu thì chìm trong biển lo, người khôn thì đứng trên bờ, nhìn sóng đến rồi đi. Bạn chọn mình sẽ là ai? Và đó chính là bài học mà góc nhỏ cổ nhân muốn gửi gắm trong phần này. Lo lắng vô ích là một cái ngu rất lớn. Hãy tập sống tỉnh thức trong từng ngày, từng hơi thở, để không còn bị cái ngu ấy cuốn đi. Có một kiểu ngu khác, tinh vi hơn, thậm chí nhiều người còn lầm tưởng nó là khôn ngoan. Đó chính là sống chỉ để chiều lòng người khác, đánh mất bản thân mình. Bạn có bao giờ thấy mình gật đầu đồng ý trong khi trong lòng không muốn? Có bao giờ bạn làm một việc chỉ vì sợ người ta chê trách, sợ ánh nhìn của thiên hạ? Nếu có, thì bạn đã từng rơi vào cái ngu này. Người xưa có câu, nhân sinh vô bách niên, thường hoài thiên hạ tâm. Nghĩa là đời người vốn không tới 100 năm mà lúc nào cũng để tâm đến chuyện người đời. Thế thì sống để làm gì? Có một người đàn bà từng tâm sự rằng suốt cả tuổi trẻ chị sống chỉ để làm hài lòng cha mẹ, rồi đến khi lấy chồng thì sống để làm vừa lòng chồng con. Đến lúc tóc đã ngả màu, chị nhìn lại và chợt thốt lên, tôi chưa từng sống một ngày nào cho chính mình. Nghe mà đau lòng. Đức Phật từng dạy, tự mình làm cho mình ô nhiễm, tự mình làm cho mình thanh tịnh. Không ai có thể thanh tịnh cho ai. Nghĩa là cuộc đời này chỉ chính ta mới quyết định được an lạc hay khổ đau. Nếu ta cứ để người khác lái con thuyền của mình, ta sẽ mãi trôi dạt, chẳng bao giờ tới bến bình yên. Người ngu là người luôn sợ hãi ánh mắt của người đời, để rồi mỗi ngày phải mang một chiếc mặt nạ. Họ cười khi trong lòng khóc, họ gật đầu khi trong lòng phản đối. Họ sống một cuộc đời không thật. Và đau khổ là điều tất yếu. Người khôn thì khác, họ biết lắng nghe người khác, nhưng họ không để ý kiến của thiên hạ trói buộc mình. Họ sống chân thật, giản dị, không cố tỏ ra hài lòng tất cả, bởi họ biết muốn vừa lòng tất cả, cuối cùng sẽ chẳng vừa lòng chính mình. Có một câu chuyện nổi tiếng trong dân gian. Một ông già và cậu bé dắt con lừa ra chợ. Lúc đầu, ông để cậu bé cưỡi, mình đi bộ. Người qua đường cười, thằng bé nhỏ xíu mà bắt ông già đi bộ, thật bất hiếu. Ông nghe vậy, đổi chỗ, ông cưỡi, bé đi bộ. Người khác lại bảo, ông già ích kỷ để thằng nhỏ lặn lội dưới nắng. Ông lại cho cả hai cùng cưỡi. Người khác lại chê, hai người tham lam, tội nghiệp con lừa. Cuối cùng, họ buộc lừa lên vai để khiêng, và cả chợ cười vang. Câu chuyện ấy ngắn gọn nhưng đầy ý nghĩa. Nếu ta sống chỉ để chiều lòng người khác, thì cuối cùng ta chẳng làm hài lòng được ai, và chính mình trở thành trò cười. Triết gia Jean-Jacques Rousseau từng nói, người khôn ngoan sống theo bản thân, kẻ dại dột sống theo người khác. Đó không phải là lời khuyên ích kỷ, mà là lời nhắc nhở. Đừng đánh mất chính mình chỉ vì tiếng nói ngoài kia. Bạn thử nghĩ xem, nếu một đời bạn luôn gồng mình để làm vừa lòng người khác, thì rốt cuộc ai sẽ làm vừa lòng bạn? Nếu bạn không dám sống thật, thì đến khi nhắm mắt, bạn sẽ thấy đời mình chỉ là một vở kịch dài.
Người khôn hiểu rằng hạnh phúc thật sự không nằm ở sự công nhận của người khác, mà ở sự an lạc trong tâm mình. Họ không cần cố gắng để ai cũng thích mình, vì họ biết đó là điều không thể. Họ chỉ cần sống sao để mỗi ngày, khi soi gương, họ có thể mỉm cười và nói, đây là chính tôi. Có một thiền sư từng được hỏi, làm sao để sống mà không bị người khác ghét bỏ? Ngài cười hiền, chỉ cần chết đi là không ai còn ghét bỏ con nữa. Nhưng khi ấy, con cũng chẳng còn sống. Ý Ngài muốn nhấn mạnh rằng, khi còn sống thì còn có người thích, người ghét. Điều quan trọng không phải là chiều tất cả, mà là giữ tâm mình vững vàng. Bạn có thấy không, cái ngu này rất phổ biến, nhưng ít ai dám thừa nhận. Người ta cứ tưởng mình khôn khi biết sống theo ý người, nhưng thực chất lại đang tự giam mình trong ngục tù vô hình. Người khôn, họ không chống đối đời, cũng không sống giả tạo. Họ biết lắng nghe, chọn lọc, nhưng sau cùng họ vẫn bước đi bằng đôi chân của mình. Và vì thế, họ an lạc. Bạn thử hỏi lòng mình, hôm nay, bạn đang sống cho ai? Nếu câu trả lời không phải là cho chính tôi, cho tâm hồn này được bình an, thì bạn vẫn còn đang mắc kẹt trong cái ngu của việc đánh mất bản thân. Và đó chính là điều mà góc nhỏ cổ nhân muốn gửi gắm trong phần này. Đừng sống chỉ để làm hài lòng thiên hạ, mà hãy sống để làm sáng tâm hồn mình. Khi bạn thật sự là chính mình, bạn sẽ thấy tự do, và tự do ấy mới là hạnh phúc bền lâu. Có một cái ngu khác mà hầu như ai trong chúng ta cũng từng trải qua. Đó là sống mãi trong quá khứ hoặc mơ mộng viễn vông về tương lai, mà quên mất hiện tại mới là nơi duy nhất ta đang sống. Bạn có từng thấy mình ngồi hàng giờ chỉ để tiếc nuối một chuyện đã qua, hoặc lo lắng về những điều chưa hề xảy đến? Nếu có, thì bạn đã để cái ngu này dẫn dắt tâm trí. Cổ nhân từng nói, nhất thốn quang âm, nhất thốn kim nan mãi. Một tấc thời gian còn quý hơn cả vàng. Thế nhưng con người lại dễ dàng đánh mất nó, chỉ vì để tâm rong ruổi ở những nơi không có thật. Đức Phật từng dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có hiện tại là khoảnh khắc ta đang sống. Nhưng lạ thay, con người hiếm khi sống trong hiện tại. Chúng ta hoặc bị xiềng xích bởi quá khứ, hoặc bị ám ảnh bởi tương lai, để rồi bỏ lỡ phút giây quý giá ngay trước mắt. Hãy nghĩ về một người đàn ông thất bại trong làm ăn. Thay vì đứng lên, học từ sai lầm, anh ta lại ngồi đó, ngày đêm dằn vặt. Giá như ngày ấy mình không quyết định như thế. Cái giá như ấy trở thành gánh nặng, đeo bám cả đời. Hay một cô gái bị phản bội trong tình yêu. Nỗi đau quá khứ khiến cô không dám mở lòng thêm lần nào nữa. Cả hai đều là minh chứng sống động cho cái ngu của việc ôm giữ quá khứ. Ngược lại, cũng có người cứ mơ mộng tương lai huy hoàng. Họ nói, khi nào tôi có nhà đẹp, xe sang, khi nào tôi thành công, lúc đó tôi sẽ hạnh phúc. Nhưng đến khi tương lai ấy chưa tới, họ lại luôn cảm thấy thiếu thốn, bất an. Nhà khoa học tâm lý người Mỹ Daniel Gilbert từng nghiên cứu và có kết luận, con người thường đánh giá quá cao nỗi đau của quá khứ và sự lo lắng cho tương lai, trong khi lại đánh giá thấp sức mạnh của hiện tại. Điều đó giải thích vì sao rất nhiều người sống một đời mà chẳng bao giờ thực sự thấy hạnh phúc. Người ngu là người bị mắc kẹt trong hai cõi không thật, quá khứ và tương lai. Người khôn thì khác, họ vẫn nhớ về quá khứ để học, vẫn nghĩ đến tương lai để chuẩn bị, nhưng tâm họ luôn trụ ở hiện tại. Có một thiền sư Nhật Bản, Dogen, từng nói, ngồi thiền không phải để trốn chạy, mà là để thấy từng khoảnh khắc này là vô tận. Khi bạn thật sự sống trong từng hơi thở, từng bước chân, bạn mới thấy mình đang sống chứ không phải chỉ đang tồn tại. Bạn thử quan sát một đứa trẻ. Khi nó chơi hết mình. Khi nó cười trọn vẹn. Nó không bị quá khứ níu kéo, cũng không bị tương lai ám ảnh. Nó chính là minh chứng sống động cho việc sống thật sự trong hiện tại. Người khôn là người học lại điều này từ trẻ nhỏ, buông bỏ quá khứ, đừng vọng tưởng tương lai, tận hưởng giây phút bây giờ. Một vị thầy Tây Tạng từng kể, có một học trò hỏi, thưa thầy, con phải làm sao để hết khổ? Thầy mỉm cười đáp, đừng đi tìm hạnh phúc ở nơi quá khứ, cũng đừng mong nó ở tương lai. Nó ở ngay trong hơi thở này, trong chén trà nóng trên tay con, trong nụ cười của người đối diện. Nghe thì đơn giản, nhưng để thực hành cần cả một quá trình tỉnh thức. Bởi thói quen của chúng ta là để tâm rong ruổi. Nhưng nếu mỗi ngày bạn dừng lại một chút, nhìn sâu vào hiện tại, bạn sẽ thấy an lạc hơn rất nhiều. Người ngu thì than thở, ngày xưa tôi từng hạnh phúc, nhưng bây giờ không còn. Hoặc họ tự nhủ, ngày mai tôi sẽ hạnh phúc, chỉ cần có thêm cái này, cái kia. Người khôn thì mỉm cười và nói, tôi đang hạnh phúc ngay bây giờ.
Bạn thử hỏi lòng mình, hiện tại bạn có đang sống thật sự không? Hay tâm trí bạn đang chạy về một nơi khác? Nếu bạn thấy mình cứ mãi tiếc quá khứ, lo tương lai, thì hãy nhớ, bạn đang mắc phải một trong những cái ngu lớn nhất đời người. Và đó chính là điều mà góc nhỏ cổ nhân muốn gửi gắm trong phần này. Hãy tập sống trọn vẹn với từng phút giây, vì đó mới là món quà thật sự của cuộc đời. Có một cái ngu khác, thầm lặng nhưng nguy hiểm vô cùng, đó là không biết đủ, tham cầu vô độ. Bạn có thấy lạ không? Nhiều người có của ăn của để, có địa vị xã hội, có gia đình yêu thương, vậy mà trong lòng vẫn bất an, vẫn thấy thiếu thốn. Họ chạy theo hết thứ này đến thứ khác, tưởng rằng có thêm sẽ hạnh phúc hơn, nhưng càng chạy lại càng mệt mỏi. Đó chính là cái ngu của lòng tham không đáy. Đức Phật từng nói, người biết đủ tuy nằm trên đất vẫn thấy an lạc, người không biết đủ dù ở thiên đường cũng chẳng vừa lòng. Câu nói ấy nghe qua tưởng giản đơn nhưng lại chứa trí tuệ ngàn đời. Có một vị thương nhân giàu có, đi đâu cũng khoe khoang tài sản. Một lần, ông hỏi một vị thiền sư, thưa thầy, con có rất nhiều của cải, con vẫn lo không đủ, phải làm sao để được bình an? Thiền sư cười, con muốn có nhiều hơn nữa thì cũng giống như uống nước biển, uống càng nhiều càng khát. Thương nhân lặng người. Ông chợt nhận ra chính lòng tham mới khiến ông bất an, chứ không phải thiếu của cải. Cổ nhân có câu, tri túc giả thường lạc, nghĩa là người biết đủ thì lúc nào cũng an vui. Ngược lại, người ngu là người luôn so sánh mình với người khác, luôn ngước nhìn lên để thấy mình thiếu, mà chẳng bao giờ cúi xuống để thấy mình đã dư. Nhà tâm lý học Abraham Maslow từng đưa ra tháp nhu cầu của con người. Khi những nhu cầu cơ bản được thỏa mãn, con người sẽ hướng lên những tầng cao hơn. Nhưng điều đáng nói là, nhiều người cứ nghĩ rằng càng có nhiều vật chất, càng thỏa mãn thì sẽ càng hạnh phúc. Thực tế, khi lòng tham không được kiểm soát thì chẳng có đỉnh nào là đủ cả. Bạn hãy nhìn những bậc hiền triết, những thiền sư, họ sống vô cùng giản dị. Một manh áo, một bữa cơm, một mái chùa, thế nhưng tâm họ an lạc vô cùng. Không phải họ nghèo, mà là họ giàu có theo một cách khác, giàu có trong sự biết đủ. Có câu chuyện về Diogenes, một triết gia Hy Lạp cổ đại. Ông sống trong một cái thùng gỗ, tài sản duy nhất là một cái bát để uống nước. Một hôm, thấy một cậu bé dùng tay vốc nước uống, ông liền vứt cái bát đi và cười. Ta vẫn còn thừa thãi. Nghe qua tưởng kỳ lạ, nhưng chính sự buông bỏ ấy mới đem lại cho ông sự tự do thật sự. Người ngu là người tưởng rằng có thêm mới an, nhưng càng có lại càng bất an. Người khôn thì ngược lại, họ hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở nhiều hơn, mà ở vừa đủ. Bạn thử nghĩ xem, trong một bữa cơm, nếu bạn mãi so sánh món ăn trước mặt với bàn tiệc xa hoa của ai đó, bạn sẽ chẳng thấy ngon miệng. Nhưng nếu bạn biết mỉm cười, trân trọng hạt cơm trên tay, bạn sẽ thấy bình an lan tỏa. Có một vị sư từng bảo, người giàu nhất không phải là người có nhiều, mà là người ít cần. Câu nói ấy chính là chìa khóa để mở ra tự do nội tâm. Người khôn không có nghĩa là không phấn đấu, không mơ ước. Họ vẫn làm việc, vẫn cố gắng, nhưng họ không để lòng tham dắt lối. Họ biết dừng lại, biết trân trọng những gì mình đang có, và từ đó họ sống nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Bạn có thấy mình đang chạy theo quá nhiều thứ? Bạn có từng mất ngủ vì nghĩ đến tiền bạc, địa vị, danh vọng? Nếu có, hãy nhớ, bạn đang rơi vào cái ngu của lòng tham không biết đủ. Và đó chính là điều mà góc nhỏ cổ nhân muốn gửi gắm trong phần này. Hãy tập sống biết đủ, bởi khi bạn biết đủ, bạn đã giàu có hơn bất kỳ ai. Có một cái ngu nữa mà ít ai nhận ra, nhưng lại khiến đời người hao mòn từng ngày. Đó là cứ mãi đi tìm sự công nhận của người khác mà đánh mất chính mình. Bạn có bao giờ mệt mỏi vì sống theo ánh mắt thiên hạ chưa? Có bao giờ bạn thấy mình không dám làm điều mình thích, không dám nói lời mình muốn, chỉ vì sợ người ta cười chê hay đánh giá? Nếu có, bạn đang sống trong cái ngu này. Người xưa từng dạy, người sống trong mắt người khác, cả đời chẳng có phút giây tự do. Vậy mà lạ thay, rất nhiều người lại chọn giam mình trong cái lồng vô hình ấy. Hãy nhìn quanh, bạn sẽ thấy không ít người sống cả đời để làm vừa lòng thiên hạ. Một cô gái chọn nghề không phải vì yêu thích, mà vì ba mẹ, họ hàng nói nghề này mới sang. Một chàng trai lấy vợ không phải vì thương yêu, mà vì người ta nói tuổi này rồi mà chưa cưới thì kỳ. Họ tưởng rằng sống như vậy là khôn, là khéo, nhưng thực ra đó là cái ngu. Bởi họ đã bỏ rơi bản thân trên hành trình làm đẹp lòng thiên hạ. Đức Phật từng dạy, không ai có thể làm vừa lòng tất cả. Nếu cứ cố gắng chỉ khiến bản thân khổ đau. Quả thật, bạn có thể sống tốt, nhưng cũng sẽ có người ghét.
Bạn có thể sống giản dị, nhưng cũng sẽ có kẻ chê bai. Cái bẫy lớn nhất của đời người chính là nghĩ rằng mình cần được tất cả yêu thương và công nhận. Người ngu thường sợ hãi ánh mắt người khác. Người khôn thì hiểu, ánh mắt ấy chỉ là thoáng qua, còn sự an lạc trong tâm mới là bền lâu. Có một triết gia phương Tây từng nói, tôi không phải là cái tôi trong mắt bạn, cũng không phải cái tôi trong mắt người khác. Tôi là chính tôi. Câu nói ấy vang lên như một lời cảnh tỉnh. Hãy nhìn vào cuộc đời của Socrates. Ông bị vu oan, bị xét xử, bị kết án tử hình. Nhưng ông không sống để chứng minh cho số đông thấy mình đúng. Ông chọn sống đúng với lẽ mà ông tin là chân lý. Và chính điều đó khiến ông trở thành bất tử trong lịch sử tư tưởng nhân loại. Cổ nhân Á Đông cũng dạy, người trí không chạy theo khen chê, bởi khen hay chê cũng chỉ là lời thoảng gió. Hôm nay người ta khen bạn, ngày mai họ có thể chê bai bạn. Nếu bạn cứ mãi chạy theo, đời bạn sẽ chẳng khác gì chiếc lá trôi giữa dòng nước, mặc cho sóng cuốn đi đâu thì đi. Người khôn là người biết lắng nghe, nhưng không để mình bị nô lệ bởi dư luận. Họ sống thật, sống đúng, sống trọn với bản thân, chứ không phải là cái bóng trong mắt thiên hạ. Bạn thử hỏi mình, hôm nay bạn đang sống cho ai? Sống để cha mẹ vui, sống để hàng xóm khen, hay sống để mạng xã hội bấm like? Và trong tất cả những điều đó, bao nhiêu phần là bạn thật sự muốn và bao nhiêu phần chỉ để làm vừa lòng người khác? Nếu bạn thấy mình đang bị ràng buộc, hãy nhớ, bạn chỉ có một đời để sống. Và đời ấy đáng để bạn sống cho chính mình, không phải cho ánh nhìn của ai cả. Có một thiền sư từng nói, người tự do là người chẳng cần chứng minh với ai hết, vì mỗi bước đi, mỗi hơi thở đã là minh chứng cho sự tồn tại. Nghe qua tưởng đơn giản, nhưng nếu thật sự hiểu, bạn sẽ thấy đó chính là con đường giải thoát. Người ngu thì mệt mỏi vì mãi chạy theo những lời khen. Người khôn thì mỉm cười, an nhiên sống với sự thật của chính mình. Và đó là điều mà góc nhỏ cổ nhân muốn nhắn gửi trong phần này. Đừng để ánh mắt người khác trở thành xiềng xích giam cầm bạn. Hãy sống thật với chính mình, vì đó mới là tự do đích thực. Có một cái ngu cuối cùng, thầm kín nhưng tàn phá mạnh mẽ. Đó là không chịu học hỏi, chấp nhận sống mãi trong vô minh. Bạn có thấy không, có những người lớn tuổi rồi mà vẫn giữ khư khư một lối nghĩ, không mở lòng tiếp nhận điều mới. Họ tin rằng, tôi biết hết rồi, tôi đúng, thiên hạ sai. Nhưng thật ra, chính cái sự ngạo mạn ấy mới là chướng ngại lớn nhất ngăn họ chạm đến trí tuệ. Đức Phật từng dạy, trong tất cả các bóng tối, vô minh là bóng tối lớn nhất. Người ngu không phải vì họ không biết, mà vì họ không chịu học, không chịu thay đổi, cứ sống lặp lại trong vòng xoay cũ kỹ. Ngày nay, khoa học chứng minh rằng não bộ con người có khả năng học hỏi và thay đổi đến tận cuối đời. Nhưng bao nhiêu người trong chúng ta thực sự dám thừa nhận rằng mình còn thiếu, còn cần rèn luyện? Thường thì chúng ta dễ bảo thủ, dễ tự mãn, và chính đó là cái ngu. Có một câu chuyện về Lão Tử. Một lần, ông đứng bên sông và nói, người trí giống như nước. Nước mềm mại, khiêm nhường, luôn chảy xuống chỗ thấp, nhưng chính vì thế mà nó không bao giờ cạn kiệt. Người biết học hỏi cũng giống như nước, họ không bao giờ tự cho mình là đầy, mà luôn sẵn sàng tiếp nhận thêm. Trong thiền, có một khái niệm gọi là tâm rỗng, nghĩa là khi ta buông bỏ cái ngã, buông bỏ sự chấp trước tôi đúng, thì lúc đó ta mới có thể tiếp nhận trí tuệ mới. Ngược lại, khi cái chén đã đầy thì dẫu ai có rót thêm bao nhiêu tinh hoa, nó cũng tràn ra ngoài. Những người ngu thường tự cho mình giỏi, những người khôn thì lại biết cúi đầu, biết khiêm nhường, biết rằng cả đời này vẫn chỉ đang đi trên con đường học hỏi. Cổ nhân có câu, học như chèo thuyền ngược dòng, không tiến ắt lùi. Đời người cũng vậy, nếu bạn dừng lại, bạn không chỉ đứng yên mà bạn đang bị cuốn ngược về phía sau. Bạn thử nhìn lại, bao lần trong đời bạn từng nghĩ mình biết rồi, nhưng rồi sau đó nhận ra mình chỉ mới hiểu được một góc nhỏ. Chính khoảnh khắc ấy, bạn chạm vào trí tuệ. Người khôn không sợ bị chê là dốt, vì họ biết dốt hôm nay là bước khởi đầu để trở nên khôn ngoan ngày mai. Còn người ngu thì sợ bị chê, sợ bị nhìn nhận là chưa đủ, nên họ cố che giấu sự thiếu hiểu biết của mình và mãi mãi mắc kẹt trong cái ngu. Học hỏi không chỉ là kiến thức sách vở, mà còn là học từ đời sống, từ sai lầm, từ thất bại. Người khôn là người biết cúi đầu trước cuộc đời và nói, con vẫn còn cần học thêm. Người ngu thì ngẩng cao đầu, nhưng thật ra trong tâm rỗng không. Có một vị thiền sư từng nói, một ngày không học là một ngày mất đi. Câu nói ấy nhắc ta rằng, học hỏi chính là cách duy trì sự sống của tâm hồn.
Thế nên, cái ngu cuối cùng và cũng là cái ngu nguy hiểm nhất chính là ngừng học hỏi, ngừng thay đổi và để cho vô minh dẫn dắt cả cuộc đời. Người khôn, ngược lại, họ sống với tâm học hỏi khiêm nhường như đứa trẻ nhìn đời với đôi mắt ngạc nhiên. Và chính tâm ấy giúp họ mãi mãi an lạc, mãi mãi tươi mới. Bạn thân mến, chúng ta vừa cùng nhau đi qua 10 cái ngu mà đời người thường mắc phải. Có thể bạn sẽ thấy đâu đó bóng dáng mình trong những câu chuyện. Nhưng đừng vội buồn. Nhận ra cái ngu không phải để trách mình, mà để mỉm cười, để bắt đầu thay đổi, để bước đi nhẹ nhàng hơn. Và đến đây, Góc Nhỏ Cổ Nhân xin khép lại hành trình hôm nay. Nếu bạn thấy những lời chia sẻ này chạm vào tim mình, hãy giữ nó như một ngọn đèn nhỏ soi đường. Chúng ta sống không phải để trở thành người hoàn hảo, mà để mỗi ngày bớt dại một chút, bớt khổ một phần, thêm an lạc một đời. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện kế tiếp. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi những mẩu chuyện xưa giúp ta tìm lại bình an cho hôm nay.